sân bay Phú Quốc sẽ cải tạo nâng cấp đường cất hạ cánh hiện hữu lên 3.500 x 45m, quy hoạch mới đường cất hạ cánh mới lên 3.500 x 45m, các hệ thống đường lăn kết nối đồng bộ. Nếu được lựa chọn là nhà đầu tư, Sun Group cam kết đầu tư cảng hàng không quốc tế Phú Quốc với công nghệ hiện đại nhất thế giới, hoàn thành dự án trong thời gian từ 16 đến 18 tháng kể từ khi hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng. Trước đó, Cục Hàng không Việt Nam đã có tờ trình đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét phê duyệt quy hoạch cảng hàng không quốc tế Phú Quốc thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Cụ thể, trong thời kỳ 2021-2030, cảng hàng không quốc tế Phú Quốc có công suất 10 triệu hành khách một năm và 25.000 tấn hàng hóa một năm. Cảng hàng không quốc tế Phú Quốc được đầu tư mở rộng sẽ đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội, tăng trưởng của ngành hàng không và phục vụ tuần lễ cấp cao APEC 2027.